Các bạn đừng quấn dây điện bằng băng dính nữa, vừa dễ chập cháy vừa mất thẩm mỹ. Dùng ngay bộ combo ống gen có nhiệt đầy đủ màu sắc, kích thước này cho mình. Sản phẩm này giúp bạn dễ dàng xử lý mọi loại dây điện trong công việc sửa chữa hay lắp đặt. Chỉ cần dùng nhiệt, ống sẽ co lại, ôm chặt dây cáp, tạo ra một lớp bảo vệ bền bỉ và chống thấm nước. Giải pháp lý tưởng cho cả công việc điện tử và công nghiệp. Tiết kiệm thời gian và tiền bạc. Bộ sản phẩm này không chỉ giúp cách điện, mà còn bảo vệ dây khỏi hao mòn và hư hỏng. Các bạn nhấn vào đường link sản phẩm ở bên dưới để đặt hàng ngay nhé.